Một xôm group chấm riêng số cùng mai bằng một kia số đấy bằng sơ sanh là rồi có xôm group chấm số đó bằng ôn rồi có nhạc sao sao này chẳng đấy bàn này trên ngày này nhóm miền xôm lấy phí nhưng mà chạy lại cả bằng ôn á thì này bàn xôm lấy nó cứ cái JP OW bàn chân OW vì ai xôm lấy sẽ ố bàn ai xôm lấy sẽ ố rồi có ai xôm lấy sẽ ảo ảo ố được ảo ok này của đi khác ca an đại dương an tam cho nam ấy chấn chung cá không ở chấn á này ai từ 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 ok này bà tao lời từ từ ọt nè ok bà lớp biệt thì muối bà biệt thì muối cứ biệt thà lầu nè bà lầu bà của OW dương sẽ O chấn á vì ai sẽ O vì ai sẽ ảo ok chấn biệt cái biệt lầu bà lỗ lầu bà đi nhưng mà nhau với lầu lỗ lầu ok lỗ lầu bà chứ lầu bà mấy lầu hà tiệp dừng này nè tiệp bà cho cái kia của họ low fat đại bè từ hai đại miền vừa những phọt từ mặt tiệp ở trên thế này thì này thì low fat đại thì bè thì mũi lầu thì cái tí pí cười kia cái tí píคือ blow bè blow bè blow thì blow ra à từ lấy plom rồi có bọ trên thì u thọ thà the wind okay the wind was blowing harder every time và chẳng cho mình cho là cái bạn phụ trợ bọ okay bọ khang làm trên tới chỉ định rồi phê cục phê trên tới thế bạn này okay chân bị lố bị blow in trên tới thế bạn ok cái tí bây giờ bị thả flow bạn bị flow bị flow ok bạn phật lỡ ấu flow bạn phật lỡ flow bạn flow hồ đấy tật hồ như từ thế bạn từ đó many short rivers flow into the Pacific Ocean okay many short rivers flow into the Pacific Ocean okay từ lấy để miền tầm liệt tiệt bị tràn chứ bé cứ hô cho nóng hai số một bạn tấn hô cho hai số một ba số phẩy trên thế bạn tập bị từ lấy tiệt đấy ok bạn PT 4 cứ PT 2 show bạn show bạn show ai học vô đưa vào bằng hàng này từ thế bạn thôi ha could you show me the way to the station bạn could you show me the way to the station okay show bạn ai ở mà hai nhóm được có vô nhóm okay mà hai nhóm bị plug từ Stanley man thì hết bạn chẳng vị thì pram mới bị này OW bạn chẳng on class on rin cái sang đây là bông lại chẳng tới qua and ha low bộ quạt khơi hà low ní OW chính còn anh ha low đây nè bạn này low bạn này tám cái tới mấy đấy cái ní bạn cứ ở lào phải nhà từ từ thì u thôi ha do you think that will allow bạn do you think that will allow you to go to the party bạn ta nè kết hà bốc như có phá nên là nhà anh nhẹ tới showroom thì chụp liên đại từ party để thế trên tới thế bạn trong chuyện nó từ ở ngoài đây nhom trong phải hán cứ giờ hàng kiện nè bạn của pin nè nhẹ riêng bọn xa mùi chừng nôn này chết còn chờ lòng bạn này chứ mà nhom trong phải hàng chẳng á bạn không hàng từ kiện đi của khơi còn chờ lòng chào thế này bạn chẳng biết thì bà mối cứ biết là how bà của nó sẽ ao ấy chẳng làm sao ao ấy how now down thì thế how thế ở áo how bạn review thì họ I don't know how to drive a car I don't know how to drive a car nhưng mà trên bạn làm như thế này bạn thì now thì nó phải học ở lời này thì phải sometimes
I may eat something later បាទ I may eat something later but I'm not hungry now បាទខ្ញុំអាចនឹងញ៉ាំអ្វីនៅពេលបន្តិចទៀតឬក៏ពេលក្រោយប៉ុន្តែខ្ញុំមិនឃ្លានទេឥឡូវហ្នឹងបាទឥឡូវហ្នឹងអត់ឃ្លានទេអញ្ចឹងតលតិចទៀតបានហូបអីចឹងទៅបាទព្រោះឥឡូវនេះគឺអត់នេះទេបាទអត់ឃ្លានគេឃ្លានទេបាទបាទទៀតចុងក្រោយគឺពាក្យថា down បាទW O W គឺបាទ down អូខេ down នៅក្រោមអូខេឧទាហរណ៍ don't look down បាទ don't look down បើទៅកន្លែងទីកពស់អីចឹងណាបាទ don't look down កុំមើលមកក្រោមបាទមកខាងក្រោមមិន look down ហ្នឹងមិនជា phrasal verb ទេបាទ down នេះផ្ដោតទូជា adverb បាទហ្នឹងហើយ adverb របស់ place ខាងក្រោមបាទអញ្ចឹងកុំមើលមកក្រោម you get dizzy បាទកុំមើលមកក្រោមបើសិនមកមើលហ្នឹងអាចដឹងគេនឹងវិលមុខអីចឹងទៅណាបួកទៅទីកពស់ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងពាក្យហ្នឹងខ្ញុំហាងពាក្យ8បាទពាក្យ8នេះព្រោះ OW វាអាចស្រៈ O វាអាចស្រៈ O បាទ O បាទអញ្ចឹងការអានតាមចំណាំរបស់យើងវាអត់សូវត្រូវ 100% ទេណាបាទហ្នឹងហើយអូខេបាទពាក្យនេះពាក្យថា low ពាក្យថា blow ពាក្យថា flow ពាក្យថា show បាទវា OW នេះគឺវាដល់តួសំឡេងស្រៈ O បាទដាក់ស្រៈ O បាទដល់ពេលនេះ low blow flow show ដល់ទៅគាត់អានថា a low ដែរដូចថាចំណាំមក a low ដែរបាទតាមពិតទៅគឺកន្លែងនេះចាប់ដើមសំឡេងវាគឺសំឡេងស្រៈ អោបាទអញ្ចឹង allow how now down ចឹងទៅអូខេបាទហ្នឹងបាទ I don't know how ចឹងទៅបាទ down អូខេចឹងមានប៉ុណ្្នឹងទេខ្ញុំបើសិនបើមានកំហុសខុសឆ្គងអីសូមអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេសក៏ដូចជាលោកគ្រូអាខានទេបេតុហើយ comment ដើម្បីស្ថាបនានៅវីដេអូក្រោយៗទៀតដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូនអ្នកសិក្សាបាទបងប្អូនបាទនិយាយជាមួយបងប្អូនអ្នករៀនដំបូងឬក៏អ្នករៀនបានតិចតួចអញ្ចឹងណាបាទគីឡូច្រឡំណាអញ្ចឹងពេលខ្លះនៅពេលពាក្យថ្មីសូមបងប្អូន check dictionary ឬ check ឬ pronunciation វាណាបាទដើម្បីកុំឲ្យខុសព្រោះការអានតាមចំណាំខ្លះវាអត់ត្រូវទេណាខ្លះត្រូវខ្លះអត់ត្រូវចឹងទៅបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសំខាន់ទៅលើគេគឺយើង check ទៅលើ phonetic simple បាទហ្នឹងហើយបាទអញ្ចឹងអរគុណសម្រាប់ការទស្សនាហើយបើសិនបើគិតថាវីដេអូមួយនេះអាចថាជាប្រយោជន៍ឬក៏អាចថាសំខាន់អីសូមបងប្អូនជួយចុច share ផងបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណសូមជម្រាបលា Goodbye